Giấc mơ sở hữu nhà ngày càng xa vời. Nhiều người chấp nhận tìm đến những căn hộ chung cư không có sổ hồng với giá rẻ để có nơi an cư. Biết thì nó không sổ nhưng mà ý là chấp nhận rủi ro để mua đó. Chung là 50-50. Thôi bây giờ mình cũng cứ liều đi đã, còn sau này mọi cái rồi tính tiếp. Quý vị đang nghe VN Express hôm nay. Cái hành lang của mình là cứng, còn bên kia thì nó là non sắt. Thùy An cho biết đầu năm mới chốt mua căn hộ 2,8 tỷ đồng không sổ hồng ở quận 2 thành phố Hồ Chí Minh vì giá rẻ hơn loại có sổ cùng phân khúc khoảng 600 triệu. Giao dịch mua bán hoàn toàn dựa trên lòng tin. Đúng, mua bán có hợp đồng mua bán là tầm 2,8 tỷ, 2 phòng ngủ 7 mấy mét vuông, 2 ban công, hình như là xây từ 2014 hay sao. Cái người bán cho mình cũng là mua không sổ trước đó cái căn nó đã sang cho một người khác nữa rồi. Ở bên mình thì nó không có bị xuống cấp, nó bảo trì tốt, ở dưới nó có chợ, nó có siêu thị đầy đủ, trường học nữa, đối diện sắp có metro nữa. So với cái vị thế này thì với cái giá 2,8 tỷ nó không tìm được căn khác luôn á. Thực ra tính nó nhà ở xã hội nên là khi mà mua bán thì phải có sổ đỏ ra, xong đợi 5 năm nữa thì mới mua bán được. Nên là không có ai trúng hết, chỉ là hợp đồng mua bán giữa mẹ mình với lại chủ đầu tiên ấy, biết cho nhau vậy thôi bạn, chứ không được công chứng. Tại vì dù có đem ra công chứng người ta không nhận. Thùy An nói đã lường trước rủi ro nhưng vẫn chấp nhận đánh đổi để có nhà tại thành phố Hồ Chí Minh. Chủ là 50-50, vừa vẫn là mạo hiểm mà vừa vẫn tin người ta. Thứ nhất là mất, tại vì đã qua 2 đời chủ rồi, có thể chủ đầu thông đồng với chủ thứ hai để lừa tiền hay sao đó. Hỏi có người quen ở đây rồi, người ta cũng mua cùng sổ luôn. Khi mà mình tham khảo 2 người chủ có công an việc làm ổn định và địa chỉ nhà rõ ràng ấy, cái sổ là sẽ ra dần, không phải là không ra được sổ. Có những người có sổ rồi. Nói chung là khi mà tham khảo hết những cái thông tin cần thì mới lại quyết định mua. Tại vì nếu mà không mua thì sẽ không người khác mua Thứ là muốn có nhà ở đây, thứ hai là vị trí quá đẹp, nó đáp ứng tất cả mọi nhu cầu của mình sau này đến mình có gia đình. Ngày mình ở Vũng Tàu, mình đi học đại học xong rồi tại vì con một nữa nên là ba mẹ quyết định chọn ở đây ở. Đây cũng là lựa chọn của nhiều người có thu nhập trung bình tại Hà Nội. Chị Nguyễn Thị Minh, giám đốc công ty Việt Linh Land cho biết, người tìm mua căn hộ không sổ hồng ở Hà Nội có xu hướng tăng 20% so với năm trước, tập trung ở nhóm có nhu cầu ở thực. Tăng lên đột biến so với trước kia là có sổ cơ hội mới mua, nó đang không sổ là họ cũng gạt luôn, cái này chưa sổ. Nhưng trong năm nay là họ vẫn quan tâm đến cái việc là không sổ là họ cũng có mua. Vì cái đồng lương của họ ấy, nó cũng hàng tháng người ta cũng chỉ có được như thế thôi. Ví dụ họ chỉ có 10 triệu, 20 triệu thôi thì họ cũng cân đối để họ mua được, có một cái nhà, để có được cái an cư để họ sau này sẽ tính sau. Và nhà nước chắc chắn họ cũng sẽ đặt câu hỏi là bây giờ chưa ra sổ, nhưng chắc chắn là chủ đầu tư người ta cũng sẽ phải can thiệp được để ông làm sổ cho cư dân. Cái đấy là cũng do lỗi của chủ đầu tư. Có cái này là anh sai thiết kế, hoặc là hay là anh đang nợ thuế chẳng hạn, thì trên lúc đấy là sẽ không ra được sổ, và đến giờ cũng chưa ra được sổ. Còn về sau chủ đầu tư có để mà giải quyết được cái khâu ra sổ hay không thì bọn chị cũng không thể nào chắc chắn nói được là có hay không. Ông Lê Hoàng Châu, Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá, xu hướng người có nhu cầu ở thực chọn căn hộ không sổ có thể xảy ra bởi giá bán thường thấp hơn so với chung cư đã có sổ. Tại Thành phố Hồ Chí Minh, báo cáo từ Bộ Xây dựng nêu giá chung cư Thành phố Hồ Chí Minh sau một thời gian giữ ổn định đã tiếp tục tăng khoảng 6% trong quý 2. Các dự án chung cư đã qua sử dụng, nhất là khu vực nội thành, có xu hướng tăng cao. Thời gian qua, thị trường chung cư Hà Nội cũng liên tục thiết lập mặt bằng giá mới. Số liệu báo cáo thị trường bất động sản quý 3 ghi nhận, mức giá bán trung bình chung cư mới tại Hà Nội đã đạt 64 đến 69 triệu đồng một mét vuông. Giá chung cư cũ đạt mức 46 đến 51 triệu đồng một mét vuông. Đáng chú ý, các căn hộ mới có giá trên 4 tỷ đồng, chiếm đến 70% tổng lượng căn hộ bán ra. Phân khúc căn hộ có giá dưới 2 tỷ đồng gần như biến mất khỏi thị trường. Tuy nhiên, tại một số dự án chung cư chưa có sổ hồng, vẫn có rất nhiều căn hộ trong khoảng 1,5 tỷ đồng được giao bán ở Hà Nội, tương đương chỉ hơn 20 triệu đồng một mét vuông. Ở trọ suốt 10 năm ở Thành phố Hồ Chí Minh, chị Phương Anh cũng rục dịch tìm mua chung cư không sổ hồng hơn 1 tháng nay vì giá vừa túi tiền với những người có mức thu nhập trung bình nhưng vẫn muốn sở hữu một ngôi nhà để ở. Chị nói đang cân nhắc một căn không sổ có giá dưới 30 triệu đồng một mét vuông vì rẻ gần một nửa so với loại có sổ. Thu nhập 2 người khoảng 20 triệu một tháng, tài chính là dưới 1 tỷ luôn đó. Có tiền mình mua nhà có sổ thì nó yên tâm hơn.
Nhưng mà để mà mình ở liền, mình có nhà liền á thì vẫn chấp nhận vòng vòng mấy khu vực quận thì nó quá mắc đi, mà không quá xa như Bình Chánh hoặc là Nhà Bè đồ á. Bây giờ trung bình là 3 tỷ thì mới có một căn nhà 2 phòng cho hộ gia đình 2 đứa con, quá khả năng em. Vay mượn ngân hàng nữa thì không có khả năng chi trả với sinh hoạt phí. Mình muốn mượn ngân hàng mà mình có thể trả thì chỉ trong vòng 2 tỷ thôi. Còn nếu như mà nhà không sổ, tầm là 56 mét vuông 2 phòng ngủ, 1,5 tỷ tới 1,8 tỷ á, không quá xa, cân nhắc mua. Giá rẻ gần như một nửa cho tới khoảng 30%. Chị nói giá chung cư tăng cao không với tới, nhưng căn không sổ đáp ứng được khao khát có nhà nên đành tặc lưỡi bỏ qua pháp lý. Chung cư có sổ quá mắc so với khả năng của người mua nhà trong cái tầm phân khúc đó. Còn cái mà chung cư không sổ là không phải là trong khả năng, nhưng mà trong cái mức độ mà người ta có thể cân nhắc để người ta có nhu cầu mua và người ta bỏ qua cái sổ sách để người ta ở, bỏ qua cái nhu cầu là đất chung cư nó sẽ xuống giá hoặc là không có giá trị tăng giá gì đó, không có thể mua bán được, người ta bỏ qua hết, người ta chỉ muốn có một cái nhà ở thôi. Vấn đề pháp lý của nó không được rõ ràng thì nó mới không ra sổ, thì mình đã quyết định là mình bỏ qua cái chuyện đó để mình có nhà mình ở. Chị Nguyễn Thị Minh, giám đốc công ty Việt Linh Land cho biết, giá là ưu tiên số 1 của nhóm khách hàng này. Chung cư không sổ thường có giá thấp hơn từ vài trăm triệu, thậm chí tới gần tỷ đồng. Thấy giá rẻ, tự dưng là thấp hơn hẳn mấy trăm triệu thì người ta sẵn sàng để người ta nhảy xuống để người ta mua. Gần 1 tỷ cũng có căn đấy, tại vì do chủ nhà họ quá cần tiền. Người đang là cái thu nhập nó đang ở mức cái trung bình, hoặc là vợ chồng trẻ là người ta vẫn tìm đến để người ta mua. Cái ngày xưa ấy thì họ mua nhà nó rất là đơn giản. Đấy, nhưng mà đến bây giờ thì giá nhà nó cứ tăng vọt lên, đang là lên quá là cao ấy. Thôi bây giờ mình cũng cứ liều đi đã, còn sau này mọi cái rồi tính tiếp. Sau này chủ đầu tư làm được sổ thì mình cũng không biết là họ có làm được hay không. Nhưng hiện tại bây giờ người ta vẫn là cư dân về ở hết này, ban quản trị người ta vẫn đang hoạt động này, mọi cái đã đang tốt này. Tất nhiên là không phải là chung cư nào người ta cũng tốt 100% đều có mặt trái và mặt phải, nhưng người ta nhìn nhận vào cái chỗ đấy, vị trí đấy được này, rất là phù hợp với họ này. Họ tìm hiểu với hàng xóm xung quanh này, đều thấy ok này, tất cả các dịch vụ này là họ cũng đồng lòng để mua. Giống kể cả như bọn chị vừa bán một cái căn ở đây cũng thế, nhà không sổ, và không những không sổ mà còn cái pháp lý đấy còn đang không biết được thế nào, là đấy nó rất là loằng ngoằng về do gia đình còn phải thừa kế thế nọ thế kia của cái gia đình cũ đấy, nhưng mà không thể nào tìm thừa kế được. Nhưng mà cái bên mua đấy, họ tặc lưỡi thì họ coi là họ mua. Chuyên gia bất động sản ông Đinh Minh Tuấn, giám đốc miền Nam bất động sản.com.vn cho biết, khi mua căn hộ chung cư chưa có sổ hồng, người mua có thể đối mặt nhiều rủi ro. Trong đó, rủi ro lớn nhất là người dân sẽ không được nhà nước công nhận quyền sở hữu hợp pháp căn hộ và quyền sử dụng đất gắn liền với dự án chung cư đó. Nếu buộc phải xuống tiền mua loại này, người dân cần cân nhắc thật kỹ lưỡng, nhất là về uy tín của chủ đầu tư. Khó khăn trong việc xác định quyền sở hữu của cái miếng đất, của một cái chung cư và cái căn hộ mà chúng ta đang mua. Tức là sau này thì có khả năng là nó sẽ xảy ra tranh chấp. Tức là rủi ro đầu tiên là rủi ro về pháp lý nhé. Chính xác là mình sẽ không xác lập được quyền sở hữu của mình đối với tài sản đó. Cái rủi ro thứ hai là không có sổ hồng, tức là mình chuyển nhượng nó sẽ phức tạp hơn. Thì sẽ có ba bên, có cả chủ tư, có cả người mua người bán. Một số trường hợp, có một số chủ tư thì họ xin ra sổ theo dạng cuốn chiếu ấy. Có những dự án là 3-4 năm rồi họ vẫn chưa ra được sổ, nhưng mà đến năm thứ 5 họ ra được. Thì những chủ đầu tư như này thì rủi ro là không cao. Thì đầu tiên chúng ta phải tìm hiểu rất kỳ những cái dự án trước đó của chủ tư. Một cái điểm thứ hai nó khó hơn này là trong quá trình mà mình đi kiểm tra giấy tờ pháp lý ấy, thì phải có những giấy tờ pháp lý liên quan, chẳng như là có giấy phép xây dựng chưa, đã đóng thuế chưa, cấp phép đầu tư chưa. Quan trọng hơn là cái dự án đó ngân hàng họ có tài trợ không. Thì có một số trường hợp như thế thì mình phải xem. Có một số trường hợp ấy, tức là nếu mà trên một cái dự án, một số những cái căn mà đã được cấp sổ rồi thì rủi ro đối với trường hợp của mình là tương đối khá là thấp. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình hôm nay. Hẹn gặp lại quý vị vào ngày mai.